Tôi đã từng là một người cha không hoàn hảo và đánh con mình rất nhiều trong quá khứ. Tôi đã 60 tuổi, nhìn lại tôi quá hối hận. Bây giờ tôi phải làm sao để cảm thấy nhẹ nhàng hơn và con cái thông cảm cho mình. Cảm ơn cô Nhi, tôi biết được cô qua con trai của tôi. Trời ơi, chú Thịnh. Đầu tiên là con cảm ơn chú tại vì 60 tuổi vẫn còn coi video của con là một cái diễm phúc cho con. Cho nên là con cảm ơn chú. Đầu tiên là con cảm ơn chú bởi vì chú đã chịu mở lòng để cho con trai chú giới thiệu cho chú cái kênh của con để chú coi. Con hông biết cái video này có tới được chú hay không, hoặc là nếu con trai chú coi được cái video này, hoặc là team của con sẽ gửi cho chú, con hông biết nữa. Nhưng mà con chỉ muốn nói là nếu như ngày hôm nay ba của con sẽ nói theo phương diện là một người con thôi, vì con cũng lớn lên với bạo lực gia đình ở Việt Nam. Và con hiểu cái sự im lặng của những cái đứa trẻ như tụi con lớn lên mà. Tại vì chú 60 tuổi thì chú cũng cỡ ba con, hoặc là cỡ bác con, hoặc cỡ những cái người mà hồi xưa đánh con thôi. Con chỉ muốn nói cho chú hiểu là tuổi trẻ tụi con bây giờ á, lứa của con á, tụi con hiểu được cái nỗi khổ của cô chú ở cái thời kỳ đó. Tại vì mình sinh ra trong cái thời kỳ đạn bom, rồi sau chiến tranh, rồi, đất nước mình còn đang phát triển, rồi mình cũng đẻ ra, rồi gia đình mình cũng giáo dục mình đánh đập, và đó là cái thứ duy nhất mình lớn lên mình biết. Con nghĩ là con trai chú nếu mình đã coi kênh của con thì chắc, bạn trai đó chắc cũng đã dần hiểu và tha thứ cho chú rồi. Chắc là bạn đó muốn chú coi để hiểu bạn đó hơn, cũng như là mở lòng hơn, và con biết ơn về cái chuyện chú mở lòng. Con sẽ chia sẻ theo cái câu trả lời của con, ở cái phương diện là một người con nói chuyện với cha của mình đi. Con nghĩ ngày hôm nay nếu mà ba của con, hay là mẹ của con, hay là bất cứ người thân nào mà đã từng đánh đập con, hoặc là làm những cái chuyện có lỗi với con hồi nhỏ, mà họ chỉ cần đến họ nói với con một cái từ, gọi là "Ba xin lỗi con", hoặc là "Bác xin lỗi con", hoặc là "Mẹ xin lỗi con nghĩ như vậy là đủ. Tại vì con thấy cái khó nhất bây giờ đó là cái tôi của những cái người mà ở cái lứa của chú, cái tôi của họ lớn lắm. Họ thương con, họ yêu con, họ muốn nói nhưng mà họ bị ngạn ngào á. Người Việt Nam mình nó thích cái phần đó, nó không có nói chuyện được á. Đó là một trong những cái làm cho nhắc nhở con mỗi ngày khi mà con có con gái nè, đó là con nói yêu thương con của mình nhiều hơn mỗi ngày. Con chỉ muốn nói chú là đừng có để nó quá muộn á. Tại vì, đàn ông với nhau đôi khi mình cũng khó để mà mình ôm con mình, để mình nói với nó là mình thương nó lắm, nhất là đàn ông với đàn ông nữa. Đó nó còn khó hơn nữa. Con sẽ nói cái trải nghiệm của con mỗi lần con gọi cho ba con á, một là ổng xỉn, hai là ông không có hiểu làm sao để nói chuyện tình cảm với mình. Con hông có trách ba mình cái đó, tại vì họ không có học những cái này, họ không có trải nghiệm, họ không có hiểu được làm sao để mà mình kết nối với con của mình. Và con sẽ tự nhận luôn đó là con dạy được rất nhiều người để họ có thể nói chuyện được với con cái của họ, để họ có thể giao tiếp được trong cuộc đời của họ, để họ có thể thay đổi được họ, để mà giúp cho cái mối quan hệ của họ với gia đình họ tốt hơn. Nhưng mà con vẫn chưa làm được cái điều đó với gia đình của mình. Nếu như đó gọi là cái failure, còn gọi là cái thất bại của con đối với cái cuộc đời của con, thì con nói thiệt là đó là cái thất bại của con, và đến giờ con vẫn chưa có làm được. Con vẫn chưa làm được cái chuyện là mình nói yêu thương ba mình, và ba mình trả lời cái điều đó một cách chân thành, hoặc là hiểu được yêu thương nó là cái gì. Và con nghĩ con trai của chú một ngày nào đó nếu mà chú mất đi, hoặc là bạn đó mất đi á, điều hối tiếc nhất sẽ là ngày đó sao mình không nói yêu thương ba mình. Và cũng không có nhất thiết cứ phải làm những cái hành động như hồi xưa đâu, tức là nấu ăn rồi, tại người Việt Nam mình hay vậy á, rồi "Tao nấu cho mày rồi đó, ăn đi", vậy là yêu thương. Phải biết là mở miệng ra nói những cái câu yêu thương nó rất là khó, thì bắt đầu bằng tin nhắn trước đi. "Con làm gì đó, ba nghĩ đến con", không nói được nhớ thì nghĩ đi, "Ba nghĩ đến con ba nhắn tin thôi." Ví dụ như "Ba đi ngang qua này, có này con muốn này hông, ba mua cho." Thì rất là khó để dạy đàn ông làm sao để mà nói chuyện tình cảm với nhau, nhưng mà đó là những cái bắt đầu. Rồi sau đó hỏi con mình nhiều hơn, đó là cũng phải sẵn sàng để cho con của bác nó chưa có, nó vẫn còn gắt gỏng, tại vì hông phải đứa con nào cũng như con, để mà có kiến thức, để mà có nhận thức, để mà chịu hòa giải với ba mẹ mình. Có những người người ta hông có sẵn sàng cái đó, thì cũng phải chấp nhận được là nếu như nó cọc cằn lại với mình, nó khô khan với mình, hay nó không có chấp nhận được cái lời xin lỗi của mình, thì phải đủ kiên nhẫn. Tại vì nếu như chú mất 40 năm để mà tổn thương một đứa trẻ, thì chú cũng phải mất 40 năm để cho đứa trẻ đó thấy chú thay đổi. Con sẽ nói thẳng với chú luôn đó là những cái vết đánh đó nó không có đau bằng cái đau lòng. Và những cái đứa trẻ ở cái lứa của con từ xưa lớn lên, tụi con mang cái vết thương lòng, chứ tụi con hông có mang vết thương đau sẹo giờ là cái gì, tụi con lớn hết rồi. Nhưng mà cái vết thương mà để chú xoa dịu và chú làm cho nó mờ đi trong lòng của họ, chú phải để cho bạn đó có cơ hội được thấy, được trải nghiệm, và chú phải kiên nhẫn. Và đôi khi chú cũng phải chấp nhận là họ chưa sẵn sàng nữa, và chú vẫn phải ở đó để người ta nhìn thấy rồi
Đối với con nhìn thấy cái con nghĩ cái con thấy mỗi ngày mà con vẫn ước là con có thể làm được, đó là mình có thể kết nối được với ba mẹ của mình, nhưng mà con vẫn không làm được, và con thất bại ở cái đó. Và con mong là chú đủ trưởng thành, tại vì chú là ba của bạn thì chú sẽ đủ trưởng thành để được chú làm cái điều đó ngược lại với con của mình. Và bắt đầu bằng cái chuyện coi video của con cũng là một điều rất là vi diệu rồi. Đối với con như vậy là amazing, 60 tuổi mà coi video của con cũng ước là những cái người thân của mình cũng học được những cái điều này, tại vì nó thay đổi nhiều lắm. Con nói theo phương diện đó bởi vì bây giờ con có những thứ trong quá khứ chú không thay đổi được, nhưng mà từ giờ cho đến 30 năm kế tiếp, tại vì con nghĩ chú 60 tuổi nếu như chú ăn uống khỏe mạnh, lành mạnh, chăm sóc sức khỏe bản thân, chú vẫn có thể ở lại với con của chú thêm 10, 20 năm, 30 năm nữa. Những cái ký ức 30 năm kế tiếp mà chú muốn để lại cho con trai của mình là gì? Đó là câu hỏi của con nhìn cho chú. Tại vì đó là cái thứ duy nhất chú có thể làm lúc này, đó là xây dựng cái tương lai mới với con của mình, xây dựng kỷ niệm mới với con mình, xây dựng những ký ức mới với con mình. Và cảm ơn chú cho con thấy được là vẫn còn những cái người đàn ông Việt Nam ở cái tuổi của chú vẫn mở lòng mà coi video của con. Hơi bị giật mình, nổi da gà. Tại vì con vẫn có những cái nhìn của con, đó là có những người ta đến một cái lứa tuổi người ta không có muốn nghe những cái này nữa, nhưng mà con cảm ơn là có những người như chú chịu chia sẻ những cái điều này, cũng làm cho con cảm thấy có một chút gì đó hy vọng, biết đâu được một ngày nào đó những người xung quanh của mình, người thân ở cái lứa tuổi đó họ cũng thay đổi. Con mong như vậy, con mong như vậy là tốt cho họ chứ cũng mãn cho con nữa. Tại vì từ sâu thẳm bên trong những cái đứa trẻ như tụi con á, tụi con đã hiểu cha mẹ mình rồi, con nói thẳng tụi con đã hiểu rồi, nhưng mà chấp nhận nó là một cái đòi hỏi phải được vun đắp và xây dựng một tình yêu thương mới, để cho tụi con chấp nhận được là đây là người cha mới của mình, đây là mẹ mới của mình, đây là người đã thay đổi. Hồi xưa họ là như vậy đó, nhưng mà giờ họ đã thay đổi và mình chấp nhận cái con người mới của họ. Thì đó là cái mà con nghĩ là chú phải xây lại từ đầu, xây lại tình yêu thương, kết nối với con trai của mình. Và con mong là chú thành công, và con mong là lần sau khi mà chú comment cho con, chú nói là cái tiếp con chia sẻ chú làm được rồi và chú thành công rồi, và con mong là con sẽ thấy nhiều câu hỏi của chú hơn, hoặc là comment nhiều hơn để cho con biết được là những cái tip này nó hiệu quả với chú. Đừng có quên nhấn like, share và subscribe nghe. Mê thì đừng có quên là nhấn dưới cái khung mô tả này nè. Tham gia Nhi Lê Foundation nè, tham gia Nhi Lê Team nè. Ai mà muốn học cá nhân với Nhi, đường link cũng ở dưới luôn. Rồi, thế thôi. Bye mọi người, gặp lại mọi người trong những cái live kế tiếp của Nhi.